You will learn how to make words with consonant mo. Number one, som, som, so o, so nung mo, som, som, to mean please. In a sentence. Sớm ông cười Sớm ông cười cho. Tam. Tam. Tò a. Ta nừng mó. Tam. Tam. To follow in a sentence. Ta nè cầm bông tam bộ dương mèn tế. Ta nè cầm bông tam bộ dương mèn tế. Time. Time. Thò ai thai nâng mó. Time. Time. To add in a sentence. Sometime bia pì Ham. Ham. Ho a ha nâng mó. Ham. Ham. To mean forbidden in a sentence. Hám chuộng bà rấy nơi xà là riền. Hám chuộng bà rấy nơi xà là riền. Sound. Sound. So out. Sound. Nung mo. Sound. Sound. To mean wet. In a sentence. A robot nhóm sao Chiêm. Chiêm. Chò ý. Chia nâng mó. Chiêm. Chiêm. Is sheep. In a sentence. Cót lụa chiềm Chiêm. Chiêm. Chò ý. Chia nâng mó. Chiêm. Chiêm. Is blood. In a sentence. Cót bắt bằng chiêm tràn nè Nhò nhầm. Nhò ư. Như nừng mó. Nhầm. Nhò nhầm. Nhò nhầm to mean smiled in a sentence. Bộ kế nhỏ nhầm đã nhầm Rò lầm. Rò. Lò ư lư nâng mó lầm rò lầm to mean drizzle in a sentence. Mê rò lầm
Cà rem cò á cà rò e rê nằng mỏ cà rem is an ice cream in a sentence. Mẹ con chân nhằm cà rem. Mẹ con chân nhằm cà rem.